Trong video trước, bạn đã thấy các khối xây dựng của một lớp đơn, của một lớp tích chập đơn trong một con net. Bây giờ, hãy xem qua một ví dụ cụ thể về một mạng neuron tích chập sâu. Và điều này sẽ giúp bạn thực hành một số với ký hiệu mà chúng ta đã giới thiệu ở phần cuối của video trước. Giả sử bạn có một hình ảnh, và bạn muốn thực hiện phân loại hình ảnh hoặc nhận dạng hình ảnh, nơi bạn muốn lấy đầu vào này, và hình ảnh X, và quyết định đây có phải là mèo hay không, 0 hoặc 1. Vì vậy đó là một bài toán phân loại. Hãy xây dựng một ví dụ về một mạng tích chập mà bạn có thể sử dụng cho tác vụ này. Để cho ví dụ này, tôi sẽ sử dụng một hình ảnh khá nhỏ. Giả sử hình ảnh này là 39 x 39 x 3. Lựa chọn này chỉ làm cho một số con số hoạt động tốt hơn một chút. Và như vậy, NH ở lớp 0 sẽ bằng NV kép chiều cao và chiều rộng, Y bằng 39, và số kênh ở lớp 0 bằng 3. Giả sử lớp đầu tiên sử dụng một tập hợp các bộ lọc 3 x 3 để phát hiện các đặc trưng. Vì vậy, F bằng 3 hoặc F1 bằng 3 vì chúng ta đang sử dụng các bộ lọc 3 x 3. Và giả sử chúng ta đang sử dụng bước nhảy 1 và không có phần đệm. Vì vậy, sử dụng một phép tích chập tương tự. Và giả sử bạn có 10 bộ lọc, thì các kích hoạt trong lớp tiếp theo của mạng neuron sẽ là 37 x 37 x 10. Và số 10 này đến từ việc bạn sử dụng 10 bộ lọc. Và 37 đến từ công thức này, N cộng 2P trừ F trên S cộng 1. Phải, và tôi đoán bạn có 39 cộng 0 trừ 3. Trên 1 cộng 1 bằng 37. Vì vậy, đó là lý do tại sao đầu ra là 37 x 37. Đó là một phép tích chập hợp lệ, và đó là kích thước đầu ra. Vì vậy, trong ký hiệu của chúng ta, bạn sẽ có NH1 bằng NV kép 1 bằng 37. Và NC1 bằng 10. Vì vậy, NC1 cũng bằng số lượng bộ lọc từ lớp đầu tiên. Và vì vậy, điều này trở thành kích thước của kích hoạt ở lớp đầu tiên. Giả sử bây giờ bạn có một lớp tích chập khác, và giả sử lần này bạn sử dụng các bộ lọc 5 x 5. Vì vậy, trong ký hiệu của chúng ta, F2 ở lớp tiếp theo của mạng neuron bằng 5. Và giả sử bạn sử dụng bước nhảy 2 lần này, và có thể bạn không có phần đệm và nói 20 bộ lọc. Vậy thì đầu ra của cái này sẽ là một khối khác, lần này nó sẽ là 17 x 17. Nhân 20. Lưu ý rằng vì bây giờ bạn đang sử dụng bước nhảy 2, kích thước đã giảm nhanh hơn nhiều. 37 x 37 đã giảm kích thước xuống hơn một chút so với hệ số 2 xuống 17 x 17. Và bởi vì bạn đang sử dụng 20 bộ lọc, số kênh bây giờ là 20. Vì vậy, kích hoạt này, A2 sẽ là kích thước đó. Và như vậy NH2 bằng NV kép 2 bằng 17 và NC2 bằng 20. Được rồi, hãy áp dụng một lớp tích chập cuối cùng. Vì vậy, giả sử rằng bạn sử dụng bộ lọc 5 x 5 một lần nữa, và một lần nữa bước nhảy 2. Vì vậy, nếu bạn làm điều đó, tôi sẽ bỏ qua phần toán, nhưng bạn kết thúc với 7 x 7, và giả sử bạn sử dụng 40 bộ lọc. Không có phần đệm 40 bộ lọc, bạn kết thúc với 7 x 7 x 40. Vì vậy, bây giờ những gì bạn đã làm là lấy hình ảnh đầu vào 39 x 39 x 3 của bạn, và tính toán các đặc trưng 7 x 7 x 40 cho hình ảnh này. Và cuối cùng, điều thường được thực hiện là nếu bạn lấy 7 x 7 x 40 này, 7 x 7 x 40 thực sự là 1960. Và vì vậy, những gì chúng ta có thể làm là lấy khối này và làm phẳng nó hoặc chảy nó ra thành một 960 đơn vị. Chỉ cần làm phẳng nó ra thành một vector, và sau đó đưa nó vào một đơn vị hồi quy logistic
hoặc một đơn vị softmax. Tùy thuộc vào việc bạn đang cố gắng nhận ra mèo, không phải mèo, hoặc cố gắng nhận ra bất kỳ một trong các đối tượng khác nhau nào, và sau đó chỉ cần có điều này, đưa ra đầu ra cuối cùng, đầu ra dự đoán cuối cùng cho mạng Neuron. Và như vậy, để rõ ràng bước cuối cùng này chỉ là lấy tất cả các số này, tất cả 1960 số, và trải chúng ra thành một vector rất dài. Vì vậy, sau đó bạn chỉ có một vector dài mà bạn có thể đưa vào softmax, vào hồi quy logistic, để đưa ra dự đoán cho đầu ra cuối cùng. Vì vậy, đây sẽ là một ví dụ khá điển hình của một mạng tích chập. Rất nhiều công việc trong thiết kế mạng Neuron tích chập là chọn các siêu tham số như thế này, quyết định kích thước bộ lọc là bao nhiêu, bước nhảy là bao nhiêu, phần đệm là bao nhiêu, và sử dụng bao nhiêu bộ lọc. Và cả cuối tuần này cũng như tuần tới, chúng tôi sẽ đưa ra một số gợi ý và một số hướng dẫn về cách thực hiện những lựa chọn này. Nhưng bây giờ, có lẽ một điều cần rút ra từ điều này là khi bạn đi sâu hơn vào mạng Neuron, thông thường bạn bắt đầu với những hình ảnh lớn hơn, 39 x 39, và sau đó chiều cao và chiều rộng sẽ, bạn biết đấy, giữ nguyên trong một thời gian và dần dần có xu hướng giảm xuống khi bạn đi sâu hơn vào mạng Neuron. Nó đã đi từ 39 đến 37 đến 17 đến 40. Xin lỗi. Vì vậy, nó đã đi từ 39 đến 37 đến 17 đến 7. Trong khi số lượng kênh thường tăng lên, đã tăng từ 3 lên 10, lên 20 lên 40. Và bạn cũng thấy xu hướng chung này trong rất nhiều mạng Neuron tích chập khác. Nhưng chúng tôi sẽ cung cấp thêm hướng dẫn về cách thiết kế các thông số này trong các video sau. Nhưng bây giờ bạn đã thấy ví dụ đầu tiên của mình về mạng Neuron tích chập, hoặc ConvNet cho ngắn gọn. Vì vậy, xin chúc mừng từ đó. Và hóa ra là trong một mạng tích chập điển hình, thường có 3 loại lớp. Một là lớp tích chập, và chúng ta thường ký hiệu đó là lớp conv. Và đó là những gì chúng ta đã sử dụng trong mạng trước đó. Hóa ra có 2 loại lớp phổ biến khác mà bạn chưa thấy, nhưng chúng ta sẽ nói về trong vài video tiếp theo. Một được gọi là lớp tổng hợp pooling layer, thường tôi sẽ gọi đây là pool, và sau đó là một lớp kết nối đầy đủ, gọi là FC. Và mặc dù có thể thiết kế một mạng Neuron khá tốt chỉ sử dụng các lớp tích chập, hầu hết các kiến trúc mạng Neuron cũng sẽ có một vài lớp tổng hợp và một vài lớp kết nối đầy đủ. May mắn thay, các lớp tổng hợp và các lớp kết nối đầy đủ đơn giản hơn một chút so với các lớp tích chập để định nghĩa. Vì vậy, chúng ta sẽ làm điều đó một cách nhanh chóng trong 2 video tiếp theo. Và sau đó bạn có một cảm giác về tất cả các loại lớp phổ biến nhất trong một mạng Neuron tích chập. Và bạn sẽ có thể kết hợp các mạng thậm chí còn mạnh hơn mạng mà chúng ta vừa thấy. Vì vậy, xin chúc mừng một lần nữa khi thấy mạng Neuron tích chập đầy đủ đầu tiên của bạn. Chúng ta cũng sẽ nói sau trong tuần này về cách huấn luyện các mạng này. Nhưng trước tiên, hãy nói ngắn gọn về các lớp tổng hợp và kết nối đầy đủ, và sau đó huấn luyện chúng sẽ sử dụng lan truyền ngược mà bạn đã quen thuộc. Nhưng trong video tiếp theo, hãy nhanh chóng xem qua cách triển khai lớp tổng hợp pooling layer cho mạng tích chập của bạn.